Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với Review 5 phút. Nối tiếp series review các nhân vật trong Tuyệt thế đường môn 2 thì hôm nay hãy cùng theo chân mình bóc tách về cuộc đời cũng như sức mạnh của Mã Tiểu Đào các bạn nha. Đầu tiên, như chúng ta cũng thấy, cô nàng xinh đẹp này chính là hậu nhân đời sau của Mã Hồng Tuấn. Ở tại học viện Sử Lai Khắc, nàng chính là một trong số những thiên tài trăm năm hiếm gặp. Bởi vì tính cách nóng nảy cũng như cá tính mạnh mẽ của mình, Mã Tiểu Đào được biết đến với nhiều biệt danh khác nhau. Điển hình là hỏa diễm cuồng ma, nội viện lưỡng đại hoạt hóa sơn hay tà hỏa phượng hoàng. Hiện tại, cô giữ chức vụ đội trưởng đội chính thức của Sử Lai Khắc thất quái. Đặc biệt là Mã Tiểu Đào có một thân phận nữa mà ít ai biết đến, nàng chính là đệ tử thân cận của viện trưởng Ngôn Thiểu Triết, siêu cấp đấu la cấp 97. Gia cảnh của cô gái này không được nhắc đến quá nhiều, nhưng cùng với việc gặp gỡ và dần thân thuộc với Hoắc Vũ Hạo, sau này nàng đã nhận hắn làm em trai nuôi. Trong trận chung kết đấu hồn đại tái của Học viện Hồn sư cao cấp toàn đại lục, bởi vì lấy mạng hai người của chiến đội Nhật Nguyệt, Mã Tiểu Đào đã khiến Mã Như Long phẫn nộ, sử dụng hồn đạo khí cấp 8 có tên Phán Xét Chi Kiếm, khiến cho võ hồn của nàng bị biến dị. Cô sinh ra mang võ hồn bẩm sinh Tào Hỏa Phượng Hoàng, lúc này đã bị biến dị trở thành Hắc Phượng Hoàng và biến thành Tào Hồn sư, được học viện đưa về phong ấn ở nội viện. Tuy nhiên, một thời gian sau, phát hiện ra sự tồn tại mạnh mẽ của Mã Tiểu Đào, đám Tào Hồn sư đã bắt cóc nàng khỏi nội viện. Một thời gian sau, khi đám người Hoắc Vũ Hạo gặp lại Tiểu Đào, thì nàng đã trở thành thánh nữ của Thánh Linh Giáo. Ở tổng bộ Thánh Linh Giáo, cô được phó giáo chủ Phượng Lăng trông coi và đã định Tiểu Đào sẽ là người thừa kế đời tiếp theo. Rất may, sau khi gặp gỡ, nàng đã được Hoắc Vũ Hạo đánh thức trong một khoảng thời gian nhất định. Tuy vậy, bản thân vẫn bị áp chế. Mãi cho đến khi Hoắc Vũ Hạo liều mạng xông vào tổng bộ Thánh Linh Giáo, lấy sức 1 địch 10 mới có thể cứu nàng đem về học viện. Trở lại Sử Lai Khắc, cùng với sự trợ giúp của các vị lão sư, tà hỏa trong võ hồn của nàng đã bị Hoắc Vũ Hạo dùng võ hồn băng cực hạn triệt để tiêu trừ. Tiếp đó, dùng sức nóng của liệt hỏa hạnh kiều sơ truyền vào trong cơ thể, khiến võ hồn của nàng lần nữa tiến hóa. Bởi vậy, Mã Tiểu Đào đã chân chính trở thành hồn sư sở hữu cực hạn chi hỏa, cùng ngũ mưu hợp xưng là nội viện lưỡng đại hoạt hỏa sơn. Cuộc đời dân chuyên là thế, nhưng thành tựu tu luyện của cô nàng vô cùng ấn tượng. Mã Tiểu Đào đã đột phá cấp 96 siêu cấp đấu la khi chưa tới 30 tuổi. Về hồn cốt, hỏa diễm cuồng ma sở hữu 2 khối cốt đến từ chân, khiến cho cô vừa có thể tăng tốc độ, vừa đồng thời tấn công hỏa diễm về phía đối phương. Ngoài ra, còn một khối hồn cốt cánh tay phải kèm theo kỹ năng bạo liệt kích. Tiếp đến là về hồn kỹ, cô cũng cho thấy sự ấn tượng và mạnh mẽ không hề thua kém tuyến nhân vật chính. Hồn kỹ thứ nhất, giống như tổ tiên Mã Hồng Tuấn của nàng, đến từ hồn hoàng màu đen mang tên Phượng Hoàng Hỏa Tuyến. Tác dụng chủ yếu của nó là phát động ra công kích hỏa diễm theo một đường thẳng tắp. Hồn kỹ thứ hai buộc bản thân phải thiêu đốt toàn bộ hỏa diễm, toàn bộ thuộc tính trong nháy mắt tăng lên, có khả năng gia tốc cho hồn kỹ thứ ba nên được Tiểu Đào đặt cho cái tên là Tắm Lửa Phượng Hoàng. Sang đến hồn kỹ thứ ba, Phượng Dực Thiên Tường, khi phát động, sau lưng Mã Tiểu Đào sinh ra hỏa dực khổng lồ cùng Phượng Vĩ. Nhiệt độ hỏa diễm tăng lên 100%, phạm vi công kích mở rộng 50%. Ngoài ra, hồn kỹ này giúp nàng có thể tùy thời phi hành với tốc độ cao. Tiếp theo, hồn kỹ thứ tư chính là Phượng Hoàng Cứu Thiên Kích. Thời gian phát động hồn kỹ chỉ mất 3 giây đã có thể lập tức triệu hồi một cột lửa khổng lồ phun ra trên mặt đất. Có thể nói, hồn kỹ của Mã Tiểu Đào khá tương đồng với Mã Hồng Tuấn. Bởi thế, không có thể đoán ra hồn kỹ thứ 5 của cô nàng chính là Phượng Hoàng Xuyên Vân Kích. Đây là một kỹ năng công kích đơn thể vô cùng mạnh mẽ. Ngoài ra, Mã Tiểu Đào cũng có thể tạo ra thiên thạch lửa phát động một cuộc tấn công quy mô lớn. Đó cũng chính là uy lực từ hồn kỹ thứ 6 của nàng có tên Phượng Hoàng Lưu Tinh Vũ. Và nhắc tới hồn kỹ thứ 7 của cô nàng, các bạn cũng sẽ không cảm thấy xa lạ. Cái tên Phượng Hoàng chân thân không khó để chúng ta hình dung đúng không nào? Hồn kỹ này giúp nàng trong nháy mắt hóa thân thành Hỏa Phượng Hoàng. Toàn bộ thuộc tính trong thời khắc này tăng lên rất lớn, bởi vì Phượng Hoàng mang đặc tính bất tử nên khi phát động hồn kỹ, võ hồn chân thân dưới trạng thái bị thương nghiêm trọng cũng sẽ không thể gây uy hiếp đến tính mạng. Tiếp theo, Mã Tiểu Đào có khả năng công kích ở diện rộng với quy mô phạm vi lớn hơn khi cô nàng phóng kích ra hồn kỹ thứ 8 mang tên Phượng Vũ Cửu Thiên. Đặc biệt, khi đã đột phá siêu cấp đấu la, hỏa diễm cuồng ma sở hữu hồn kỹ thứ 9 khiến ai nấy cũng đều khiếp sợ. Hồn kỹ này thuộc về hồn hoàn màu đỏ, có tên Phượng Hoàng Niết Bàn, giống như tên gọi của nó thì khi phát động một kích này không tốn thời gian chuẩn bị, chỉ cần một ý niệm là có thể lập tức kích phát. Tuy sẽ khiến bản thân suy yếu sau khi sử dụng, nhưng hồn kỹ thứ 9 của Mã Tiểu Đào được đánh giá là gần như đạt tới uy lực của cực hạn đấu la cấp 99. Có thể thấy, sức mạnh của cô gái này không thể xem thường đúng không nào? Như vậy, trên đây là toàn bộ thông tin về cuộc đời và sức mạnh của Mã Tiểu Đào. Các bạn có yêu thích nhân vật này không? Cùng comment ý kiến dưới phần bình luận nhé! Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!